Bỉ Ly, Bỉ Ly. Dạ. Chợ lớn. Nghe ta dặn đây, sau khi ta có chết đi rồi, nhớ hãy đưa tương mẫu sang ẩn thân nơi sở quốc, và hãy móc lấy cặp mắt của ta treo trước thành môn, để ta để ta nhìn thấy được gió ngựa của Việt quân tràn sang phá điện Cô Tô, sang bằng Ngô Quốc phương quốc đi. Cương lĩnh thừa phất. Tiên Dương, Tiên Dương ơi, thần đã làm hết sức của mình, xin hãy tha thứ cho lão thần không võ Ngô Bang được trọn đời mạng kiếp. Ngô Phù Sai, cha vĩnh biệt. Rõ ràng Diệt Dương Câu Tiện đã âm mưu tạo phản mà. Lời của tướng quốc đoán không sai. Quân à, hãy tự thủ thành môn, ta sẽ thân chinh diệt trừ Diệt quốc. Đại Dương, thiếp xin theo vạn đồng chữ trung tình vẫn dưỡng tới.
ngài đến đây thật đúng lúc. Tôi đang định tìm vào dòng binh diệt gặp cố nhân. A Khương ơi, quân diệt đã công thành. Gặp lại A Khương, ta nhắc lại lời thể cũ. Ngày non nước huy hoàng, sông hỉ trao sang. Phạm đại phu, đã muộn rồi. A Khương, vì tôi là gái đã có chồng, sợ gì? Tôi mong gặp Phạm đại phu là việc sinh mạng của chồng tôi. Ngô Dương phụ sai đang lâm vào dòng nguy khôn, đạo nghĩa phu thê khó dằn thương tổn. Mong một chút thương tình tha cho chàng mạng sống bình an. Chúng tôi sẽ rời khỏi Ngô quốc, chẳng nghĩ vinh quang, không màng thanh tướng. Trời ơi, thật là chúa cha. Ngày đưa tiễn đổi trao với bao nhiêu lời thề ước, nhưng thời gian đã làm cho ai dội sớm quên đi. Xin lỗi với hoàng phi, tôi không có quyền quyết định. Vì nỗi nhục sống lưu vong nên việc chúa quyết rửa hờn tẩy hận. Quân tiền tiến binh phong đại phu. Trong đời mình sống với vui.
lòng chung thiết quá hương, trong tháp tràn đoàn trường quyên ương cùng chung cảnh, gặp phải gian nguy đồng chung thấy quyết lành, chưa trọn vô tùng danh tiếng chẳng mở phai. Quân dây chặt cô tô đài, không để cho phù sai chạy thoát. Phù sai, Ngô Bang đã về tay Diệt Quốc, Hải Quy Hàn mạng sống được về an toàn. Không, một danh tướng như ta thì không bao giờ đầu hàng quân phản phúc. Phạm lại Ngô Diệt tranh hùng, ta là người chiến bại những trên trận tình. Chiến thắng nhà ngươi, Hồng Tiên Đế hỡi, hãy tha tội cho con, tướng quốc vui lòng hơn. Chờ phù sai theo dõi. Nghĩa can thượng muôn thuở dẫn men trường, sông đồng tịch đồng sàng, thước đồng quan đồng vết